mà ông ấy vừa kéo vô có chút xíu thì nó lòi cái chân đứa bé ra. Là mắt người ta thế là trợn lên, lưới có thể là lè ra. Tôi sợ mà cô ù hai cái tai mà nó hôi, nó thúi, nó ấp đến ấp luôn á. Cột vào chân hay tay người ta trồng đằng sau. Cái lá nghe tôi có cái đầu cột. Dạ, đầu cột phía sau nữa. Bắt đầu tôi kéo. Đứng trước những bế tắc bao vây, tôi không tìm ra lối thoát. Tôi thật sự không có chút hy vọng nào vào tương lai. Sau bao nhiêu cố gắng, tôi lại thất bại. Tôi chán nản, tan vỡ và cùng cực. Tôi giăng mình vào bóng tối, và như có ai đó thì thầm bên tai tôi: nhảy xuống đi, đó là cách giải quyết. Bạn sẽ được tự do, chết là hết. Và hôm nay tôi đến đây để... Không! Tại nơi đây, tại cây cầu này, tại con sông này, hàng năm đã chứng kiến gần 1000 người đắm mình xuống con sông này tự vẫn. Câu chuyện thật đáng tiếc đúng không? Thì con người ta khi mà đã không còn luyến tiếc chặng đời này nữa, rơi vào cái trạng thái tuyệt vọng, thì họ sẽ chọn cái chết để trả lại tất cả. Vậy xác của họ trôi về đâu? Quang gọi đó là câu chuyện hôm nay Quang muốn truyền tải đến mọi người. Có những vị anh hùng làm một cái nghề mà không ai dám làm, đó là vớt xác trên sông Sài Gòn. Câu chuyện ra sao, thật hư ra sao, hãy cùng Quang đi tìm hiểu ngày hôm nay nhé. Trước khi đến nhà chú Trúc á, thì Quang với em Vạn á, sẽ đi tìm một cái nơi để mua trái cây nè, mua đèn nè, mua nhang nè, để lại thăm cô chú, để mình trò chuyện với cô chú trong buổi chiều ngày hôm nay về những cái việc đáng trân trọng như thế này. Ok không bạn? Ok anh trai. Rồi lên. Rồi. Nhang có một cái bó nhang nhỏ không? Một bó nhang nhỏ. Đi thôi. Lấy cho em vài cái này cho đi đi. Bánh cò. Hai cái bánh cầu, hai cái cò. Bánh cò. Ở đây là cái cầu sắt nó mới xây lại nè bạn. Ngày xưa là nó cái cầu cũ, còn giờ nó xây lại cầu mới khá là đẹp. Hình như là tới đây thì người ta chỉ anh là quẹo vô tay trái nè. Đó, bên đây nè. Ok. Hỏi mấy chú ở đây nè, hỏi nè. Chú ơi, cho con hỏi cái chỗ của mà cái chú vớt xác nó nằm ở đâu chú? Chỗ đấy quẹo vào. Tức là ra ngoài, ra chỗ này quẹo vào bên đây. Dạ rồi. Dạ rồi, thôi anh xuống ngoài lại đi. Rồi, cảm ơn chú nha. Quẹo phải. Chị biết cái chỗ mà cái chú mà vớt xác trên sông không chú ơi chị? Thẳng xuống luôn cuối đường. Chạy thẳng xuống đây. Dạ, ok. Cảm ơn chị nhiều nha. Dạ. Bây giờ quyết định đi, bên phải đi. Phải à? Bên phải đi. Sao anh biết bên phải? Cảm giác gì á? Linh tính à? Linh tính. Giống như là chú gọi anh vậy hả? Cô ơi, cho con hỏi cái chú mà vớt xác trên sông mà trong đây á. Dạ. Bờ sông. Trời ơi, linh cảm anh hay vậy. Dạ, cảm ơn cô nhiều. Xuống nha mọi người, đã biết chỗ rồi. Đây thấy bờ sông rồi nè. Tới luôn. Đây, tới nhà của chú này nè.
đây chắc chú ngồi kia kìa. Con chào chú. Đi. Mưa quá chú ơi. Mưa quá. Dạ. Chào chú. Ô có người hả? Vô đi anh. Vô đi. Con không thấy trong nhà. Chào con. Con ở Sài Gòn nhưng mà con nghe được cô với chú có cái công việc rất là vĩ đại, cho nên hôm nay thì con muốn gặp cô chú để con gửi đến mọi người những cái thước phim chân thật về cái nghề mà ít ai dám chọn. Bây giờ trước nhất thì con xin phép chú con nói chuyện cô trước, tại con gặp cô thấy cô dễ thương quá. Dạ rồi. Cô ơi thì thật sự hôm nay trời cũng mưa thì con thì đến cũng hơi trễ tí xíu, thì con được biết là thật sự cái nghề của chú thì không ai dám chọn, nhưng mà con có một cái câu hỏi hơi vui tí xíu là nếu mà cô biết chú có một cái nghề mà làm ít ai dám làm như vậy, cô có dám lấy chú không? Không, cô nói thẳng ra nếu mà cô mà biết trước mà chú mà đã làm cái nghề này đi với cha rồi á, dạ. Hồi 15 tuổi 12 tuổi là đi với cha đi làm rồi đó, nhưng mà lúc mà khi quen nhau á thì chú không có nói là chú cái làm cái vớt xác cứu người này, dạ. Cho nên cô với không biết cô với lấy, mà lấy về á con biết không? Cô nói ra nói thiệt bây giờ cô cũng vẫn dùng giận luôn đó, là mới đầu tiên là thì chết trên bờ cô nhìn thấy rồi cô đã sợ rồi, dạ. Còn đằng chết xong đó là con biết thấy là nó như thế nào rồi. Mà đến khi cô lấy về, hai vợ chồng lấy về là bố mẹ cho riêng ra một cái ghe chở dạ. riêng đó nha, dạ. Một cái ghe cũng như là một cái nhà rồi đó, là một cái ghe rồi tự hai chồng đi làm sinh sống, nuôi con nuôi cái này nọ kia. Mới về được có 1 tháng đầu, dạ. Mới được tháng đầu thôi nha, là bắt đầu tự nhiên có một người đang đậu với cầu Bình Triệu đó ăn cơm á, có một người nhảy từ trên cầu nhảy xuống, một người đàn bà chắc khoảng chừng 40 mấy tuổi á, rất là đẹp, rất là đẹp luôn, rất là đeo nhiều vàng luôn. Nhà một cái đùng một cái thì chú mới nói là em ơi có người về tự tử, thì chú ra chú cắt cái dây, tại vì cái dây ở mũi ghe đó cột qua lên cái cầu đó, cắt cái dây ra thì mới cụp cứu người ta. Ông mới làm rồi ông ấy trên đây ông ấy rành cho cô đâu biết gì đâu. Thì cái cô mới nói chứ có phải người nhảy hay là cái gì rớt, thì vừa nói xong thì cái người đó nó trồi lên, tại khi nhảy trên cầu xuống nó trồi lên cái thì là vừa tới cái người đó rồi ông ấy nắm cái cổ áo rồi ông ấy kéo lên, là người đó bất tỉnh luôn. Là cái người đó thì cô không có sợ rồi, cái người đó cô không có sợ, mình cứu người ta sống thì mình không có sợ. Rồi bắt đầu cái trèo vào trong bờ, trèo vào trong bờ cái không biết, tại lúc đó mình không có số điện thoại công an, có số điện thoại ai đó, rồi cái trèo vô trong bờ cái với đưa cho nhờ người dân á, người dân người ta gọi cho công an, xong bắt đầu công an nó ra rồi giao cho công an đi, đó giao công an đi thì công an nó cảm ơn thôi. Rồi sau này cái người đó chết sống thì mình không biết, nhưng mà khi cứu lên là còn sống. Lúc đó không có biết chữa, không biết hô hấp, không biết cái gì hết, tại đầu tiên mà đâu có biết hô hấp đâu đó, thành ra là chỉ biết đưa cho công an thôi. Rồi sau này có khoảng chừng được 3 tuần sau nữa thì có một cái xác nó trôi, nó cắt khoảng chừng 5 mét thôi. Mà lúc đó thì cô đang giải chài, cô mới nghe thấy mùi hôi hôi, cô nói anh ơi sao cái mùi gì mà nó hôi quá vậy. Tại vì lúc đó mình không có không có được cái nghe cái mùi hôi con gì chết hay loạt người chết, cô không có nghe thấy, không biết, mà nghe thấy mùi hôi. Thì ông mới nói chứ đâu có gì đâu em. Ông sợ cô sợ đó, ông chỉ nói là không có gì đâu em. Cái hồi lát ông ấy cứ áy náy trong lưng tâm, ông cứ lăn quanh, ông rồi lúc thì đánh chài lúc thì không. Cái bảo ủa sao anh không đánh chài đi, tôm mới trời sao không đánh đi. Là lúc đó người đó nằm đó là tôm á, tôm quá trời đánh một mẻ chài kéo lên mấy con tôm luôn. Cái sợ ông đánh, ông ấy cái mặt ông cứ xì xì ra. Cái cô mới hỏi ủa ông sao kỳ vậy, không làm ăn làm thì làm đi, có tôm mới cá thì làm đi. Ông mới nói em ơi ở trên này có cái người chết nó nằm ở ngay chỗ ghe tàu này em, giờ sao giờ. Cái xua cô với rung rợn người ngợm nên cô nói thôi chết rồi anh thôi trèo đi chỗ khác đi. Ông ấy mới nói chứ cô em ơi đừng có trèo đi, lại trèo lại đi, cột người ta kéo vô bờ rồi cho người dân người ta điện cho công an để đưa cho người ta lên bờ. Thì ông ấy nói như vậy cô mới khóc lên. Cô nói bây giờ mà vẫn nổi da gà, cô nói chứ thôi đi đừng có lại vớt. Nhưng mà sau này ông nói cứ vớt đi rồi anh sẽ kể chuyện cho em nghe. Mà cô sợ mà cô ù hai cái lỗ tai luôn đó. Cô sợ mà cô ù hai lỗ tai mà nó hôi nó thúi nó óc luôn á.
Cái xong rồi cứ năn nỉ, xong rồi cô cũng lại cô cột vào trong bờ. Thì trước khi lại thì ông chồng của cô cũng dặn cô là em đừng có nhổ nước miếng nha. Tại vì cái người chết trên sông hay là bất cứ người chết hay là gì nhổ nước miếng ấy, là mình không có nên á. Thế và rồi biết rồi. Thế là cột cho kéo vô bờ, lúc đó không có số điện thoại ai hết á, chỉ có nhờ dân nó điện cho công an thôi. Đấy, thế là dân nó điện cho công an, xong rồi công an nó mới ra mà lúc đó cực lắm, làm hở 6 cái biên bản chưa được nữa. Nó hỏi là thấy ở giờ nào đàn ông đàn bà rồi mấy giờ. Lúc đó là đầu tiên là nó sợ mình kiểu như mình giết người ta, xong rồi mình đó sợ như vậy đó. Công an nó làm khó làm dễ lắm, ông mới làm cả đến nửa ngày cũng chưa xong luôn á. Cái xong cái cô mới nghe thấy mùi hôi quá, cô không chịu, cô nói anh trèo đi chỗ khác đi chứ hôi quá tôi chịu không có nổi đâu. Cái xong cái ông bảo chứ thôi kệ nó đi, rồi giao cho công an. Giao cho công an xong rồi thì là bắt đầu với trèo đi xong rồi vớt 2 cái như vậy, vớt 2 cái xa cái người như vậy. Thì chú với kể là chú có đi làm với bố, thành ra anh đi làm với bố cho nên anh biết là bố làm như vậy, thì bây giờ anh cũng kiểu như là bắt chước bố làm như vậy đó. Thì em đừng có sợ gì hết, mình làm cái công việc tốt, em đừng có sợ gì hết, tại vì anh đã đi làm với bố, anh biết rồi. Hồi đó thì ít có người tự tử, ít có người chết trôi lắm, ít lắm, hiếm lắm. Nhưng mà bây giờ trời đất nó nhiều, nó cách khoảng chừng 25 năm ở đây rất là nhiều luôn. Tại vì hơi một chút cũng đi tự tử, nợ nần vài 30 triệu cũng đi tử, thất tình cũng đi tự tử, có bầu cũng đi tự tử. Rồi những người già thì nhiều khi bị ngược đãi này nọ kia cũng đi tử, cho nên bây giờ rất là nhiều luôn. Cho con chen vô xíu, con hỏi cô là khi mà nghe cô kể thì con cũng có một phần cảm nhận được cái công việc nó khó khăn, cũng như là cái sự nỗi sợ của cô ngay ban đầu. Thì bắt đầu cái công việc này thì đối với cô là bao nhiêu năm rồi, tức là bắt đầu từ cái xác đầu tiên mà cô nói hôi thối tại khu vực này á, là bao nhiêu năm rồi? Coi như là từ ngày mà cô lấy chú mà năm 1977 tới giờ, tất nhiên là 45 năm rồi đó. Là cô lấy chú là chú đã làm cái việc đó từ hồi đó tới giờ luôn á. Tại vì đi đã với bố rồi, đã cái đó là không phải là cái công việc, nhưng mà mình thấy thì mình làm thôi. Đó, thành ra là đi làm với bố đã làm rồi. Thành ra bây giờ lấy vợ cũng làm từ hồi đó tới giờ, cứ rai có thấy thì làm. Chứ còn cái nghề sống của cô thì là nghề bắt cá. Nhưng mà cô cứ thấy là chú đâm đầu và chú làm thôi, không quản ngại gì hết. Dù cuộc sống có vất vả đến đâu, nhưng hai cô chú vẫn luôn nở nụ cười, luôn hạnh phúc bên nhau. Dù cái nghề của chú có đáng sợ đến mấy thì cô vẫn luôn sau lưng để ủng hộ chồng mình trong suốt 45 năm qua. Tất cả là bằng chữ tâm vẹn tròn. Ở khúc sông Sài Gòn hoa lệ có những con người thầm lặng từng ngày. Và hôm nay tôi sẽ đưa các bạn qua từng cung bậc cảm xúc để lắng động về những câu chuyện tự tử trên sông Sài Gòn. Anh có từng chứng kiến mấy cảnh mà ông đi vớt không? Có. Mấy bác cháu cũng đi. Nói vậy anh có vớt lên luôn không? Là ông vớt rồi à? Có đi kiếm. Đi kiếm thì có. Đi kiếm thì có. Nắm phục á. Kiếm phục thì có. Gần đây nhất thì mới khoảng chừng 1 tháng thôi. Là cũng có một cái cô con gái đi qua cái cầu Phạm Văn Đồng nè, cầu mới này nè, cầu mới luôn, cầu Phạm Văn Đồng nè, mới cách chừng 1 tháng này thôi. Là tự nhiên đi một chiếc xe ráp tới đó, rồi cái là nhà thì ngay Bình Phước á, mà đi xe ráp xuống dưới đó là bắt đầu các không biết là nhà một cái đùng cái 10 giờ tối rồi, thì hai vợ chồng đang ngủ rồi đâu có thức đâu, mà không biết tự nhiên sao rồi cái ông mới nghe thấy cái đùng cái thứ hai, cái đầu thì không nghe thấy ha, rồi cái nghe thứ hai cái đùng cái, ông nghe cái đùng cái là ông chỉ biết nghe cái đùng cái là không biết sao tự nhiên ông giật mình, cái ông chạy ra, không biết có ai là báo hiệu ông biết hay không thì không biết, nhưng mà ông ấy chạy ra thì là chạy ra ngay 2 người luôn, 2 đứa đang quằn quại ở giữa sông đó. Đó rồi xong rồi cô với cũng sợ nữa, tự nhiên với tối rồi cái để có mình cô ở đây, cô cũng sợ nữa, cô tự nhiên chạy ra ngoài đó, cô không biết là cái gì, cái cô mới ngồi dậy, cô bật hết điện lên, xong rồi cô vun hết vùng màn trên chiếu vô, cô sợ có một mình cô sợ, cô nhát á. Cái hồi rắc cái cô chạy theo ra cầu thì thấy coi như là chở vô 2 người,
một người thì nằm, còn người thanh niên ấy thì ngồi. Thì cô mới thấy như vậy, cô bảo thôi chết mèo, hai người tự tử lận, cô nghĩ vậy thôi. Nhưng mà sau cô với vô, cô bỏ hết mùng màn chân chiếu vô, thì ông xã mới lên, là ông xã nói là em ơi, hai người lận. Cái xong cái thì cô mới nói, cô mới hỏi chứ là trời ơi, hai người lận, hai người đàn ông đàn bà hay sao? Ông đó là một người đàn bà, người đàn ông. Nhưng mà hỏi cái thằng đó thì nó nói là nó nhảy xuống nó cứu cô này. Nhưng mà sau này kéo vô đây được thì kêu lên không ai đi được. Cô con gái thì bất tỉnh rồi. Còn cái chàng thanh niên đó thì coi như bị chuột rút chân, không đứng lên đi được. Đó. Thì cái thằng thanh niên đó mới nói là chú ơi, chú mà trễ chừng 2 giây nữa hai đứa con chìm luôn. Thế là bắt đầu ông ấy đâu có cõng người ai lên được đâu. Ông ấy người ông nhỏ, ông đâu có bồng bé ai được. Ông chạy vô xóm, ông nhờ người ta ra cõng lên đây này, cho hai người nằm ở đây. Hai người nằm một đống vậy luôn. Thế là đâu có ai đâu, cô mới bỏ hết bạt nhà cô xuống, cô mới thay đồ cho cô đó. Thay đồ mà cô cứ nhắm mắt hoài. Cái cô mới hỏi con ơi, con mở mắt ra đi để cô cứu con, chứ con nhắm mắt cô không có dám cứu con đâu, cô điện cho công an đó. Thì nó cũng không mở mắt được. Sau cô lấy thay cởi đồ nó ra, cô mới lấy khăn đồ cô lau khô, rồi lấy cô lấy quần áo của con của cô đó mặc cho cô đó. Thế là cũng không ấy nữa, mà cô mới sanh nữa. Cô mới sanh được có mấy tháng à, hai cái môi cứ gập như vậy này. Cô nó lạnh quá đi, chân tay người ngợm nó nhớt, làm chắc cô đó cũng xuống sông hơi lâu á, cho nên là lên là bất tỉnh luôn. Cái ngồi lá cái thay quần áo rồi cũng chưa hết lạnh, cô lấy nguyên cái mền của chùm cũng chưa hết lạnh nữa. Cô mới chạy vô trong cái xóm này, cô mượn cái máy sấy tóc á, mà đem mượn ra đây mà không biết sấy, lại chạy vô nhờ cái con nhỏ đó. 10 giờ tối nó kêu cửa cũng khó lắm chứ. Thế là kêu nhỏ nó ra bắt đầu cái nó mới la lên, để xóm mới dậy hết. Nó mới dậy hết, cái nó sợi tóc cho nó, sợi ngồi lá cái từ từ người nó mới ấm lại. Thì mới hỏi cô ta, thì cô ta mới kể chuyện. Mà cô nói thật đó nha, ở đây là cô ở đây làm là ông ấy hai cái là cô ấn tượng ở trong đầu cô, không bao giờ cô quên luôn đó. Một lần đó là coi như là ông ấy vớt một cái xác mà thành ra hai mẹ con. Là trong bụng hay là đẻ ra rồi, đẻ ra đứa con được 5 tuổi rồi, xong rồi bắt đầu cái đứa con nó cột vô với một người mẹ. Mà ông ấy thấy trôi ngay cái ngoài chỗ ghe cô đỡ nè. Ông ấy nhìn ra thì ông thấy là có cái xác chết. Ông chạy ra, ông kéo vô bờ. Nhưng mà ông ấy vừa kéo vô có chút xíu thì nó lòi cái chân đứa bé ra. Là ông ấy gặp cô, chắc cô cũng hết hồn đó. Cột vô vậy nè, cột vô trong bụng luôn á. Mẹ nằm trên, con nằm dưới. Mà ông ấy kéo vô bờ, ông ấy nói chứ điện cho công an, mà công an cũng phải khóc. Ông bảo bố tôi chết, tôi chưa mất giọt nước mắt mà tôi nhìn thấy cái đứa bé mà tôi khóc nức nở lên. Nhưng cuối cùng đứa bé đó được cứu không? Vì chết, đã bảo là chết rồi, hai mẹ con chết trôi mà. Rồi kéo vô thấy như vậy, ông bảo tôi toát mồ hôi ra luôn, tôi nhìn thấy là toát mồ hôi ra luôn. Thế tội nghiệp cho đứa bé. Cái xong mấy cô mới nói chứ trời ơi, người lớn làm tội thì phải chịu tội, chứ sao lại đưa đứa bé xuống mà để nhận nước đứa bé như vậy. Đứa bé nó biết cái gì đâu, thì mình chết thì mình không thích sống thì mình đi chết đi, để cho con nó sống, chứ sao mà lại làm như vậy, tội nghiệp nó. Ông có nói chứ không biết nữa. Được hai bữa, được bữa trước bữa sau thì tại vì lên nhà báo nó cũng lên báo đó, thì người ta coi đó. Chồng nó coi, chồng nó thấy như vậy cũng xuống đây kiếm, rồi hỏi thăm, rồi mới chỉ đi, rồi mới nhận xác về. Thì bây giờ Quang với chú xuống chiếc ghe này nha, để rong ruổi giữa cái con sông Sài Gòn này, để nghe chú kể những câu chuyện khá là hay. Từ từ xuống té nha. Được không chú? Được. Hợp lý ha. Ổn định ha. Ok. Rồi. Buổi tối thì đi cũng khá là nguy hiểm nha cả nhà, đây là sông Sài Gòn. Từ từ nha, từ từ xuống nha, té thôi được rồi. Cái từ từ nha, cái từ từ. Đấy, coi chừng đó, thấy không? Quay người đi cháu, quay người đi xuống. Không sao, con xuống đây được rồi. Khá là trơn nha. Từ từ. Chú cầm giùm con cái này đi. Từ từ chưa được. Nè, khá là trơn. Rồi. Con vịnh này được không? Được. Coi cái nó chắc gì. Dạ rồi. Khá là trơn tại vì rồi. Rong. Rồi. Đi vào trong này ngồi nè cháu. Dạ, để con vô đây. Đây là cameraman.
Rồi cameraman xuống đi. Chưa nghe. Vừa đây cái ghế đó, ghế đó chống. Dạ. Dây đằng trước đằng sau rồi không có cột, chỉ có chồng vào đây. Chồng vào gì thôi là khi mà có chuyện gì là móc ra đây chạy liền. Dạ. Đó nè. Đó. Rồi thôi bây giờ con với chú sẽ lên đường. Lên đường ha. Dạ rồi. Thì bây giờ Quang với chú sẽ đi sau Sài Gòn. Trước kia thì mình đốt nhang nha. Rồi đốt đi. Bữa nay là một ngày buổi chiều thì mưa rất là lớn, nhưng bây giờ thì trời rất là đẹp. Mong là đêm nay sẽ có sao. Thấy chú ha? Chắc có trăng chứ. Ngắm trăng đồ ha. Đốt thì mình cắm trên đây. Rồi bây giờ thì chú sử dụng được hai cái công cụ để bơi chiếc giỏ này. Ở đây ở miền Tây gọi là chiếc giỏ, còn này gọi là chiếc ghe. Thì đó là chèo. Thứ hai là có cái máy phía sau, nếu mà có cái chuyện gì thì bật cái máy lên chạy cho nhanh, đúng không chú ha? Đúng rồi. Rồi bây giờ thì mình cứ bơi đi. Bây giờ bơi là đi, bây giờ đi nhá. Đi rồi mình thả trôi hết chú ha. Rồi. Tuyệt vời không? Quang đang có mặt tại sông Sài Gòn và nơi đây đã từng chứng kiến rất là nhiều cái trường hợp khi hữu, đó là người ta chạy xuống sông này thường phần. Và Quang cùng chú sẽ đi xung quanh cái sông này để trò chuyện cùng chú. Đẹp quá. Rồi nha. Ok. Thì bây giờ thì chú Trúc sẽ tắt máy và Quang cùng chú Trúc ngồi tại đây trên khúc sông Sài Gòn tuyệt vời này để trò chuyện cùng cả nhà về những cái câu chuyện mà bảo đảm với mọi người là ít ai nghe được. Và hiện giờ là 7 giờ tối. Chú Trúc ơi, bây giờ chú ra phía trước ngồi chung với con được không? Được. Dạ rồi. Từ để cho ngay ghe có xà lan em ơi. Có thì con sẽ la lên cho. Hiện giờ đã không trúng ha. Rồi. Xà lan thì nó nằm phía bên đây. Hôm nay thì Quang có một cái cơ duyên. Thì vào một buổi chiều thì Quang được đến nhà chú Trúc để trò chuyện cùng cô. Thì bây giờ thì cũng phiền để chú là chú chở con ra cái sông Sài Gòn để tâm sự về cái cuộc đời, về cái sự nghiệp cũng như là gọi là cái nghiệp trên sông. Thì thật sự có rất là nhiều người chia sẻ về vấn đề này rồi, như là vào buổi tối như thế này ít ai mà có những cái thước phim như thế này. Đúng rồi. Hồi đó giờ thì con nghe cô nói là từ cái thời của ba chú, tức là thì đã có được cái nghề này truyền đến chú. Đúng rồi. Thì chú có thể chia sẻ sơ lược về cái câu chuyện đó không? Hồi xưa thì nói hàng ra thì con nhỏ thì đi làm với bố. Dạ. Thì trên khúc sông Sài Gòn này. Dạ. Ngày đi thì ra đây làm, buổi tối thì về trong Gò Vấp. Hồi đó thì ông già thì ở nhà trong Gò Vấp á. Dạ. Thì cứ ngày đi thì đôi khi gặp thì ông ấy cứu hoặc vớt. Thì đi hồi đó còn nhỏ đi với bố thì nói thẳng ra thì cũng thấy ông ấy làm thì cũng rất là sợ. Dạ. Hồi nhỏ thì làm thì nói thẳng như là ban ngày đi mà hạn như là thấy xác chết trôi thì kéo rồi ông ấy làm việc thì tôi cũng rất là sợ. Thì nói thẳng ra hồi nhỏ thì cũng sợ ma dữ lắm. Cái hồi đi làm với ông ấy thì người ta cũng nhờ đi tìm xác này cái nọ, con người ta chết đuối hay chẳng hạn gì, có chuyện gì đấy thì người ta cũng nhờ tới bố tôi.
Thì trong nhà thì nói thẳng ra là anh em Việt Đông 90 anh em lại, nhưng mà ông ấy thì thấy tôi thì nói thẳng ra là chắc ông truyền nghề lại cho tôi, hay là cái chuyện đó thì mình cũng không biết. Nhưng mà thấy lúc đầu tiên đi với ông thì sợ lắm, nói thẳng ra ban đêm là không dám đi ra ngoài đi tiểu luôn. Dạ. Sợ nói thẳng ra sợ ma. Thì mỗi tháng chú vớt khoảng bao nhiêu xác chết tại con sông này? Cái nếu mà nói mỗi tháng á, thì nói thẳng ra là thì mình cái chuyện đấy không biết đâu mà nói được. Thì Dạ. biết sao không? Tại vì có tháng thì nhiều, có tháng thì không có. Dạ. Có tuần thì hai ba cái. Có khi một ngày đi kiếm cho người ta một xác mà gặp 3 xác không chừng, hay gặp 2 xác là không chừng. Tại vì mình đang kiếm cho con người ta xác này thì thấy người ta nổi xác khác thì mình cũng phải làm luôn. Như vậy thì con tính hào thôi, 40 mấy năm nay thì chắc hơn cả mấy ngàn xác rồi đó. Thì tôi cứ tính như là cái bình quân của tôi là tôi coi như mỗi một năm có khi là không nhiều hay là ít hơn hay là như thế nào thì không biết, nhưng mà tôi cứ tính là một năm là tôi cứu sống 10 người. Một năm là 10 người. Cứu sống luôn là 10 người. Còn cái vụ mà xác chết trôi thì có năm thì 20-30 xác không chừng. Yeah. Có khi là có năm thì 10 xác thôi hay là 15 xác thôi, không tính. Là coi như mấy cái năm về trước thì nó cũng không có nhiều, như là từ cái năm mà 2000 trở về đến đây. Yeah. Là thấy quá sức. Quá nhiều. Quá nhiều. Có khi là một ngày có thể tôi tiếp xúc, một tuần có thể là 7-8 xác, có khi chục xác không chừng. Một tuần, trong một tuần thôi đó. 7-8 xác và cả chục xác. Trong một tuần. Có khi là một tháng á, thì không có cái nào cũng không chừng. Yeah. Hay là 2-3 tháng không có cái nào không chừng. Nhưng mà tôi tính từ năm 2000 về đây thì quá sức. Như vậy thì chú nói là một năm thì trên dưới khoảng 10 người chú cứu sống. Thì đối với con cái công việc đó là vô lượng công đức mà ít có ai có được những cái điều mà chú làm. Tại vì hồi nào cũng nhờ là biết sao không? Là tôi sống ở trên khúc sông này, nói thẳng là từ 7-8 tuổi là tôi sống ở đây rồi. Đến giờ này, năm nay tôi cũng khoảng là 60 mấy này, mới 64 tuổi rồi. Yeah. Thì từ vì biết sao không, tôi chỉ muốn sống ở đây để giúp đỡ hoạn nạn, hay hoặc là người ta nhảy cầu hay là xác chết trôi. Từ vì nói thẳng ra là cái này nó hình như là nó diếm vào cái máu của tôi rồi. Nhưng bây giờ mà có cho tôi được 100-200 triệu đi, tôi không bỏ được cái chỗ này. Tôi chỉ muốn làm sao là cần có cái sức khỏe của tôi để tôi giúp đỡ cho mọi người thôi, chứ còn cái đời của tôi thì nói thẳng là bây giờ là muốn vứt đi rồi, cũng lớn tuổi rồi. Yeah. Thường thì thí dụ như chú nãy có kể con nghe là đôi khi á thì để chú chèo để ra cái buông cho nó trôi cho chạy ha, cho nó vui ha. Dạ. Thì mọi người biết không, thật sự thì khi mà ngồi đây cùng với chú trên con sông này mà hàng năm thì nghe chú kể là bao nhiêu người mà phải tự vẫn xuống con sông này, thì mọi người biết cái mức độ tâm linh nó như thế nào, đúng không? Thì Quang không biết nói cái cảm xúc Quang như thế nào mà khi nghe chú kể cái câu chuyện này, Quang cực kỳ cảm động về cái tấm lòng của chú. Chú mới vừa tâm sự đó, nếu mà có thể là cho chú 100 triệu đồng mà làm một nghề khác chưa chắc gì chú chịu. Chỉ đơn giản là muốn phụng sự, muốn ở đây để cùng phục vụ cũng như là cứu giúp những cái người mà hoạn nạn như vậy. Thì theo con được biết á, thì cứu sống người thì quá tốt rồi. Còn nếu những gặp cái trường hợp là người ta chết á, thì xong hết rồi, thì xác nó phải bị phân hủy, bị rã. Đúng rồi. Thì chú sẽ xử lý cái xác nó như thế nào? Tôi cũng nghĩ là cũng có một cái tâm linh. Tâm linh là xa, chẳng như là cách đây ra khoảng 10 mét trên 10 mét đây là hôi lắm, không chịu được, rất là hôi, không chịu được. Mà tôi
lấy chèo tới gần tới nơi tôi xin người ta, ông ấy hoặc bà hám ơi lại để tôi đi giúp ông bà lên bờ để coi như có mồ có mả với người khác. Nói thẳng ra là cái người ta chết ở trên bờ thì thấy là coi như người ta đụng xe thì cũng máu mê này cái nào cũng dữ, nhưng mà tôi cảm nhận là chết ở trên sông này thì thấy là rất là hôn, không chịu được. Tôi chỉ trèo tới gần sát nó, tôi chỉ nói với người ta một câu là ông bà bớt cái hơi lại để tôi giúp ông bà thôi. Ông bà xin phép ông bà cho tôi để cột ông bà để đưa ông bà lên bờ, coi như là hoặc công an hay là hoặc người nhà nghe được cái tin thì đưa ông bà về để chôn cất có mồ có mả như người khác. Vậy thì khi mà nói câu đó xong thì cái không khí cũng như cái mùi nó sẽ bớt dần lại. Nó không còn mùi nữa, nó không còn thấy hôi nữa. Con gỡ ngốc nè chú ơi, đây nè con nói thiệt, con gỡ ngốc luôn nè, ốc lên cục cục, con gỡ ngốc thiệt luôn nè. Nó không còn mùi nữa thì mình mới nói thẳng ra là có một cái cánh tay với cái người chết thôi, thì mình phải cầm chồng cái dây vào cái chân hoặc cái tay người ta, hay là cầm cái tay nhấc người ta lên mới chồng qua cái dây qua để cột cái dây kéo vào bờ. Vậy có trường hợp nào khi mà chú cầm lên cái tay tuột cái hết không? Tuột hết thịt hoặc là mỡ rồi? Không. Vẫn còn bám vào. Nếu đây những người mà tôi thấy mà phân hủy mấy ngón chân ngón tay này không còn nữa thì tôi sẽ lại dùng cái chèo bơi đến đâu thì đưa người ta vào bờ để này. À, tức là lấy cái dầm nhích người ta vô. Cho khỏi người ta khỏi giá thịt này. Rồi bắt đầu tôi mới cột vào bờ điện trình báo công an xuống để làm việc. Phải trình báo công an để làm những cái thủ tục đúng để mất công người ta nói mình là giết xác hoặc là cái thế nào đó. Rồi. Như vậy thì có một cái trường hợp nếu mà chú thấy cái mặt của con người, cái mặt của cái người đó chú lật lại á, thì nó không còn giống cái mặt của con người, nó bị phì hay là bị phân hủy á, thì chú có cái tâm lý của chú có sợ hay là chú như thế nào hay không? Con muốn biết là cái tâm lý chú lúc đó. Để khi mà người ta làm phép thì có thể là cùng với công ty vệ sinh tất ngựa cái người đó lên thì tôi cũng ở đó. Rồi hay hoặc tôi đang chạy tôi kéo gặp cái chỗ nào mà nó chạy thì người ta cũng lật trở người để ngửa lên, thì bước đầu tiên ấy thì lật tên thì rất là sợ, là mắt người ta thế là trợn lên, lưới có thể là lè ra, lưỡi lè ra để tôi bơi ra tí nó cho nó trôi cho nó vui. Chú dễ thương lắm, nó cứ trôi vào bờ không. Mà mọi người cứ cảm giác thế này nè, quan tâm sự thật sự nha. Đây là lần đầu tiên khi mà ở Sài Gòn 13 năm, Quang rong ruổi trên cái khúc sông Sài Gòn, đây là lần đầu tiên. Và nghe những cái câu chuyện mà người ta chết tại con sông này, phân hủy xác với cái gương mặt và lè lưỡi ra rồi máu mủ bao nhiêu là thứ, và giữa cái khung cảnh ban đêm như thế, mọi người thấy coi cái tâm lý của như thế nào. Đúng không chú? Thật sự đúng rất là có một cái gì đó sợ. Tuy nhiên thì cái nghề của Quang cũng giống như nghề của chú vậy đó. Những cái câu hỏi của con hỏi chú cũng giống như con đại diện khán giả, để con chia sẻ cho mọi người hiểu hơn về cái công việc vĩ đại thế này. Quang gọi chú là một vị anh hùng. Tại vì không có một cái bình thường là cho người ta 50 triệu 100 triệu chưa chắc người ta dám làm cái nghề này, đúng không? Và cái công việc này thì đòi hỏi với cái lòng kiên trì, cái sự dũng cảm và cái sự hy sinh, cùng với một cái đức gọi là cái tâm bồ đề mới làm được cái công việc này. Đúng rồi, chú nói rất đúng. Chứ thật sự bó đến một cái người mà như Quang là Quang bó tay không làm. Thật sự con không làm, cho con 100 triệu cũng không dám làm nữa. Tại vì đó là cái tâm lý thôi. Nhưng mà chú ơi, thật sự đối với những người trẻ như con, những cái người mà có những cái hoài bão, có những ước mơ, có những cái nghề nghiệp, làm một vị giám đốc, làm một cái xí nghiệp này, làm một công ty xuất nhập khẩu, làm một công ty du lịch, vân vân rất là nhiều, bước vô những cái gì sang trọng xa hoa, thì khi mà con nhìn những cái công việc chẳng hạn như việc của chú là một cái công việc mà con thấy tại sao giữa cái thành phố của mình á, nó hoa lệ, thì những cái hoa đây chúng ta thấy được những cái lệ, đây là những cái lệ nè, đây là những cái góc khuất, đây là những cái
cái điều nhỏ nhặt mà mình góp nhặt lại để có được một cái Sài Gòn đầy đủ, có giàu có nghèo. Và đây là những cái công việc mà Quang rất là trân trọng và muốn giữ gìn bằng những cái thước phim và bằng những cái gì mà Quang có thể, bằng hết khả năng của Quang để gửi đến mọi người. Và đây là chú là một cái người chú mà Quang sẽ còn quay lại nữa để chi, để cùng chú những cái ngày buồn, những cái buổi chiều thênh thang thì có lẽ về đây cùng chú đi vòng vòng con sông Sài Gòn như thế này. Và trong tất cả chúng ta đều có những cái theo con thì đều có những cái tuyệt vọng riêng, đều có những cái nỗi buồn riêng. Tuy nhiên bất cứ con đường nào á, nó cũng có những cái cách giải quyết cái hướng thứ hai hết. Đừng vì một cái điều mà mình cảm giác là chỉ có chết mới giải quyết được thì con nghĩ không phải. Theo chú thì sao? Nãy giờ con nói nhiều, cảm xúc nhiều quá. Đối với mình phải cho người ta một cái thông điệp để cho người ta đừng có phiền chú đi giác sát nữa. Hồi nãy Quang cũng nói về cái vụ mà coi như là đừng có nên nhảy từ từ nữa. Đúng rồi, để tôi nói lại cho tôi không hiểu là về một cái vấn đề gì mà tôi thấy cứ ra cầu nhảy cái bọm, là có khi mà tôi biết thì tôi ra cứu sống được, nếu mà tôi chậm trễ quá thì ra cứu không kịp. Tôi rất là tiếc cho những cái người như vậy. Từ vì biết sao không, người ta bỏ biết bao nhiêu tiền ra, người ta không cứu được một cái mạng sống, mà tại làm sao mà cứ ra cầu để nhảy phí hoại cái cuộc sống của mình. Trời đất đã ban cho mình một cái sự sống, mình chưa biết là coi như là mình đã đền đáp cho bố mẹ những cái công ơn đó chưa, mà sao cứ tự nhiên. Tôi thấy nhiều người ra cầu nhảy vớt sống ấy, thì tôi hỏi bị làm sao mà nhảy cầu ở trong. Nhiều người thì bị bồ bỏ, có khi là nhất là con gái có bầu coi như đang thời gian cái đi học, rồi đâm ra là yêu đương, rồi xảy ra đến cái sự, rồi đến là còn nhỏ bố mẹ đâu có lo, có bầu mà ra cầu nhảy vớt lên thì thôi. Đôi khi tôi cũng nhắn nhủ là thôi con cứ đẻ đi, rồi con sanh ra rồi cái đứa bé này nếu mà con nuôi được thì tốt, không nuôi được thì con gửi vào trong cô nhi viện đấy này gì đó, cứu được cả cái đứa con của con. Bây giờ con nhảy xuống thì vì con ấy thì cái chuyện gì chú không biết, nhưng còn đứa bé nữa làm sao mà giết cái đứa bé nữa, không biết cái gì làm sao giết đứa bé nó quá là tội nghiệp. Rồi đôi khi mà gặp đại gia cũng nhảy cầu. Đâu phải người nghèo là phải nhảy cầu đâu, vẫn có người giàu mà cũng khóc bởi tình yêu bẻ bàng. Chốt lại là không nên tự tử. Vì cuộc đời này đã cho mình, đối với con nha, đối với con không dám nói là đạo khác, nhưng đối với cái đạo của con là như thế này. Tất cả mọi thứ đều có linh hồn. Và chúng ta được trong vô lượng kiếp, từ cái cây cỏ tới cái cổ thụ, tới những con súc vật, từ con chó, con voi, con mèo gì đó, thì mới hình thành được cái thân thể con người. Tức là được làm con người là một điều rất là quý giá trên cuộc đời này. Và mọi thứ đều đẹp trên cuộc đời. Mình thấy mình khổ, ai nói tôi là người khổ nhất, là thật sự có rất là nhiều người khổ khác nữa. Tại sao họ vươn lên? Chẳng hạn với cuộc sống của chú vẫn vất vả mà chú vẫn vui vẻ. Tại sao mình không nhìn những cái mảnh đời đó, mà tại sao những lúc mà túng quẫn á mình lại như vậy? Thì hãy cố gắng giữ một cái bình tĩnh nào đó, hãy cố gắng giữ một cái tâm là không ai xúi giục được mình là mình phải nhảy hết, và mình phải có những cái con đường sẽ đi khác những con đường, mà thay vì đắm mình xuống con sông này từ từ. Hãy cố gắng. Chú tự con để ta đây, con cảm giác nếu mà có khi nào chú đang chạy về để có người chụp tay chú ngoài không? Tự nhiên đang nói con tự nhiên để gì có người, dù giờ chú đang để tay gì đi, cái tự nhiên có người chụp tay. Có coi như là cách đây khoảng tôi đoán khoảng 8 năm rồi. Thì bố mấy tôi đi làm buổi sáng là tôi đi lễ về, cái là tôi về là lúc bây giờ khoảng 5 giờ tôi mơ sáng thì người ta kêu tôi đi xà lan đậu trên kìa, bạn cho người ta vào bờ. Chạy ngang trên này một chút xíu thì thấy có một cô kia coi như ôm mà có một cái bắp chuối ấy, một cái bắp dừa đấy,
bắp dừa. Cái bắp dừa cứ ngửa mặt trôi vậy. Chứ là còn thở. Còn thở. Rồi còn thở. Bắt đầu tôi bảo tôi chết, thằng chết. Dạ. Tại vì nói thẳng là lúc nào tôi ở đằng trước ghe tôi là lúc nào cũng có một dây để chuyên gia cột xác. Dạ. Thì tôi mới mở lòng ghe lên, tôi bơi tới người ta này thì tôi lấy cái máy dầm tôi gạt người ta vô, không thấy đụng đậy gì hết. Tôi bảo tôi chết, người ta chết rồi. Mà lúc đầu tiên tôi cũng nghĩ là người ta chết rồi, nhưng mà nếu mà tôi bỏ mà tôi mà chạy đi thì tí nước nó chảy mặn quá thì mình làm việc cho người ta rồi thì cái xác không biết trôi đi đâu. Dạ dạ. Nhưng mà tôi quay lại tôi bảo thôi cho người ta vào bờ đi đấy. Mình cột vào đấy tí nữa điện cho công an để rồi tí nữa mình kiếm làm sao ra được. Cũng hơn bữa tôi quay lại cái này, lấy máy dầm cạt vô cái này, coi như là tôi vừa cầm tay tôi quay lại bên này thì tôi lấy cái cọng dây ấy, thì tay kia người ta chụp vào tôi còn chặt mình. Lúc đó chụp sao? Tôi chặt mình vào đấy. Ủa chắc chết thì tôi cầm tay mình. Để quay lại các bạn, cô còn sống rồi, thôi mà cô lên kia. Không, như thí dụ như chú hỏi là cô còn sống hả? Cái cô đó gật đầu hay là cứu không nói gì, chỉ có cầm cái níu mà để ngoái cái đầu lên thở. Theo con nghĩ nghe lúc đó là trong một cái phần trăm nhỏ nhoi nhất của cái sự sống họ chụp lại để cho con biết họ có chụp hay không. Đúng rồi. Dạ, vì lúc bây giờ người ta coi như muốn ngất rồi. Dạ. Tại vì tôi kéo lên ghe một phát cái là tôi cũng phải hô hấp cho người ta thở. Tôi mới chạy về cho vợ tôi để thay quần áo. Rồi cho bà vợ tôi thì ở nhà thì cho ăn cho uống cho vợ, bà cứ chăm sóc cho người ta khỏe. Thì tôi đi làm việc cho người ta xong rồi lúc nào mà người ta tỉnh đưa hỏi người ta ở đâu thì đưa về nhà cho người ta. Bây giờ thì trên đây nó còn mưa cho nên nó đang đổ mưa xuống nè cả nhà ơi. Nó bị thấm ở trên cầu á. Đi nha. Dạ, lên đường chú ơi. Thì bây giờ Quang sẽ cùng chú chạy một đoạn sông mà chú thường hay đi vớt xác á, để xem hôm nay có tìm kiếm được những bất ngờ hay không. Các bạn hãy cùng Quang tìm kiếm nhé. Mười 13 năm ở Sài Gòn, lần đầu tiên tôi được thả trôi trên sông thế này. Nó hiền hòa và lắng động với những câu chuyện thương tâm vang lên trên khúc sông. Cuộc sống là vô thường nên hành trình đời người rất ngắn. Nếu đã có mặt tại nơi đây thì hãy sống thật vui, thật đẹp và học hết thảy những bài học mà đời đã ban tặng. Bạn có biết bạn xuất hiện ở đây thì vũ trụ đã có thêm một mảnh ghép hoàn hảo không? Hiện giờ ở đây thì con đang đứng ở một cái khúc sông rất là quen thuộc đối với cả nhà, thì đó là Thanh Đa. Thì khúc sông này ngày xưa thì Quang cũng từng ở đây cũng khoảng 1 năm mấy, con ở đây 1 năm mấy. Sau đó thì con chuyển qua Tân Phú con ở. Dạ, nhưng mà cái khúc sông này thì khá là đẹp. Khúc sông này là chỗ nào cũng có kẹo thôi. Nên thậm chí mà người ta chùi quá vô người ta sợ, người ta cũng chửi mình. Mình cũng bảo chứ bây giờ không có chỗ nào lên hết, bây giờ nhờ cái chỗ này lên để cho thi hài lên chỗ này thì vì xe nó ra đấy. Con hiểu rồi, tức là đôi khi tấp vô cái bờ chỗ nào thì mình sẽ lôi cái tử thi, lôi cái xác đó lên cái chỗ đó. Tuy nhiên ở một số nhà người dân họ sợ này kia nọ ảnh hưởng tới cái tâm linh á, cho nên họ ngại cái việc mà đi qua nhà của họ. Đúng rồi, đi qua cái lối nhà của họ. Đúng rồi. Nhưng mà chú làm cái nghề này con nghĩ là chú tuyệt vời, tại vì ít có ai mà dám, nếu như là đối tâm linh, đối với đạo Phật thì con nghe một số người xung quanh nói là cứu một cái mạng người thì giống như là cái tính mạng mình cũng rất là nguy hiểm. Con nghe nói là vậy. Cho nên là giống như mình cản cái bà Thủy, người ta gọi là bà Thủy bà Bắc thì mình cản lại đó. Đúng rồi. Đó. Đây
Đây cái gì? Cái dây này là vừa cứu người và vừa cột ghe. Là cái dây này. Dây này. Rồi chú thực hành thử. Coi như là khi mà tôi xuống sông á. Dạ. Mà chú đừng nhảy xuống sông nha. Còn... Không. Trước khi tôi xuống sông là tôi phải chồng cái dây này vào tay. Rồi. Phóng theo. Để cho người ta biếu vào mình. Biếu vào mình bắt đầu là lần cái dây này lên. Dạ rồi. Bắt đầu mới lên ghe. Chứ không có cầm dây này thì nó cầm tôi là tôi chết. À, tức là cho con chen vô là tức là khi mà người ta nhảy xuống sông á, người ta chơi với, người ta quặt tùm lum, tao không biết gì hết á. Người ta hoạn nó, người ta ôm chặt vào mình. Dạ. Là mình có cái cọng dây này. Dạ. Tôi tí chết vì cái không có ra cầm dây này. Bây giờ là tôi khôn rồi. Tôi khôn rồi. Dạ. Cái dây này là coi như là tôi cột ghe là chuyên gia tôi trồng mà. Dạ. Trồng một cái cây. Là khi mà gấp cái này mình nắm cái dây mình lôi vô. Dạ. Coi như cái cột ghe là tôi trồng cái dây là khi mà tôi gấp và tôi gỡ là tôi đi. Vậy là con gọi cái dây này dây vàng á, dây được ở trên ban xuống. Là cứu biết bao nhiêu người. Nhưng là tính là tới bao nhiêu lâu rồi, con dây bao nhiêu lâu rồi? Con dây này cũng mới đây thôi, cũng còn 8 năm nữa thôi. 8 năm thôi, vậy một hồi về con tặng chú một cọng dây khác. Thành đơn. Ha. Rồi, ok, chú xuống đây ngồi đây chú. Rồi còn cái dây mà để kéo sát người đây. Cầm lên xuống nó để rớt. Tôi là đầy đủ hết. Rồi, còn dây nào nữa nè? Còn dây đây. Dây này là hoàn toàn để cột người ta đó, người ta chết đó. Trời vậy là con cầm lên bao nhiêu cái? Coi như là tôi lấy cơ như này, tôi sẽ cột vào chân người ta. Dạ. Kéo vào trình báo công an. Vậy là chú cột cái dây này rồi chú nắm chú kéo gì? Không có, tôi bơi tới những người ta ở đây vào. Dạ rồi. Tôi lấy cọng dây này. Dạ. Cột vào chân. Rồi. Cột vào chân hay tay người ta. Dạ. Chồng ở sau. Cái lá ghe tôi có cái đầu cột. Dạ, đầu cột phía sau nữa. Bắt đầu tôi giật kéo. À, như chú cho cái đầu mình cột vô mà cái chân người ta gã ra, rồi đứt một cái chân rồi về gà còn cái chân không còn. Nếu mà những người như vậy vẫn hủy lâu rồi thì tôi không có dùng cái dây này. Mình dùng cách nào? Chèo này. Lấy cái chèo này. Chèo này là tôi là như nhắm đâu đó rồi cứ đưa người ta vào bờ. À, tức là mình cũng bơi, mình đưa từ từ vô bờ. Từ theo nước rồi. Rồi. Tức là mọi người hiểu ý của cô chú chia sẻ đúng không? Tại vì khi mà mình sử dụng mà những cái xác gọi là phân hủy ít, phân hủy nhiều thì mình sẽ có những cái cách xử lý khác nhau. Đúng rồi. Dạ. Quá hay. Tức là cái đó là mình từ cái thời của ba chú truyền cho chú hay là chú tự suy nghĩ ra? Coi như nói thẳng ra ông già cũng có nói. Dạ. Rồi bây giờ mình cũng nghĩ ra nhiều cái cách. Rồi sẵn đây con hỏi luôn nha. Rồi. Chú có muốn truyền nghề lại cho những cái con cháu mình sau này hay không, hay là chú nói như thế nào đối với chú nghĩ? Thì tôi cũng muốn truyền lại cho con cháu tôi lắm. Dạ. Nhưng mà không biết là con cháu tôi nó có gan dạ như tôi không? Dạ. Cái điều đó mới là cái điều quan trọng. Đó quan trọng. Đúng. Nếu mà vậy người là phải gan. Dạ. Thứ nhất, thứ hai không sợ, thứ ba là không ghê. Bây giờ con chỉ chú nè, con có đứa em nó cũng ghen lắm, đó là thằng đó cái hàng quay phim á, nó ghen lắm, giờ chú đào tạo nghề cho nó đi nữa, về nó đi rất xa. Cô dám hay là không là quan trọng. Cái hàng đó nó rất là ghen đó, cho nên được rồi chú, còn cho chú đào tạo nó. Nói vậy thôi chứ đôi khi những cái cuộc sống mình nó khó khăn như thế nào, cái tiếng cười này nè nó mới làm cho vơi bớt đi những cái khó khăn. Đúng mà rồi. Con đến nhà chú thì con nói rồi, lúc nào con nhìn chú cũng cười đó. Chú lúc nào cũng giống như cô hay nói là ổng không biết nào lúc nào ổng khổ, lúc nào ổng đói, lúc nào ổng vui nữa, lúc nào ổng cũng cười hết trơn á. Thì cái đó là cái điều mà tất cả mọi người nên học á chú, là thậm chí cả con luôn. Cứ cười đi trước đã. Ví dụ nha, chú làm cái công việc đó, hồi nãy con hỏi cô một cái công việc tâm linh, tức là tối ngủ họ có về giật chân hay là dụ hồi về họ cảm ơn hay là về họ nhắn nhủ cái gì không? Những cái người mà đã chết. Không. Từ hồi nãy giờ tôi làm coi như là mấy chục năm rồi. Dạ. Là chưa thấy một cái điều gì người ta nhắc nhở tôi, là người ta chỉ có nhắc nhở tôi một cái như vậy này. Hồi đó nó thẳng ra rồi tôi cũng khổ quá đi, ngày cứ lo đi làm
kiếm sống, để kiếm gạo cho con ăn này cái nào đó. Thì ngày đó quên đi lễ đi, ngày Chủ nhật này. Cái ngày Chủ nhật này cái ngày quan trọng nhất là của bên đạo Công giáo. bạn đạo Công giáo tôi. Tôi lo làm quá, quên đi. Bắt đầu mới tối ngủ đi. Mà những cái người mà tôi vớt nó về, nó chỉ nhắc tôi một câu là từ nay về đi ông đừng có bỏ lễ. Ông chỉ có đi lễ. Như chúng tôi bây giờ khổ lắm, là tôi không hiểu. Người ta chỉ nhắc tôi bây giờ tôi nói thật, chẳng hạn như là tôi mệt quá, như là hôm nào mà tôi mệt quá tôi đi không được thì chịu. Rồi hoặc quá chén với anh em ấy, thì say quá thì tôi không đi, chứ ngày sáng là 4 giờ là tôi phải rửa mặt đi lễ. Hôm nào mà ngủ quên thì chịu, còn mà hôm nào biết là đi ngay. Con hiểu ý chú kể rồi, tức là có một lần thì chú quên đi lễ thì Đúng có rồi. một cái những cái người mà trong những cái Những người chú vớt thì Đúng vậy rồi. báo là ông phải đi lễ, không sau này ông giống như tụi tôi khổ lắm. Đúng rồi. Vậy là con có thể liên hệ một tí xíu về đạo của con được không? Được, Tức là có hỏi là họ chết cái điều đó, họ còn vất vả vất vưởng, họ chưa đi siêu thoát, đúng rồi, nên đúng họ rồi. về họ nói là hãy cúng lại hay là hãy đi bên lễ nhiều hơn, để Đúng khi rồi, mà đúng có rồi. sau này được thì được ơn trên cứu giúp. Đúng rồi, Đúng không? Ý đúng là rồi, họ là đúng như rồi. vậy. Chú nói chính xác á, Dạ. nghe cháu ấy. Dạ, ý chú là như vậy. Mình giải thích lại cho mọi người hiểu hơn là như vậy ha. Thì bây giờ chắc mình đi về, đi cặp con sông này thì có thể là nếu mà có cái gì hay ho và bất ngờ trên sông thì Quang sẽ quay lại cho mọi người xem ha. Bây giờ con với chú cùng em của con sẽ đi ha. Bây giờ về ha. Về ha. Rồi. Từ nha, từ từ cho lên không có té nha. Công việc hôm nay thế nào chú? Thì cũng bình thường như mọi hôm thôi. Lên thôi. Gì được không? Yeah. Thì thật sự hôm nay thì Quang với chú cũng có một cái buổi tối rất là đẹp. Tại vì sao mình kể những cái câu chuyện mà rất là tình cảm, rất là chân thật, cũng như là có làm sao nó vậy. Con cảm ơn chú rất là nhiều, hôm nay đã tạo điều kiện rất là thuận lợi để con làm một video rất là ý nghĩa để gửi đến mọi người như thế này. Cũng như là một cái thông điệp mong là mọi người hãy cố gắng giữ tâm bình tĩnh. Và cái xác này rất là quan trọng để nuôi cái tâm thân, nuôi cái trí tuệ của mình. Cho nên hãy giữ mãi mãi. Và đừng có vì một cái lý do nào đó mà phải tuyệt vọng mà nhảy xuống cái sông này nữa. Và để cho chú khỏe hơn, chứ vì hôm nay chú làm hoài. Chú cũng già rồi và chú cũng không muốn truyền ai, cũng như muốn truyền thì cũng không có người để truyền. Đúng rồi. Vậy chú ha, chú muốn có một cái thông điệp nào gửi đến mọi người nữa không? Thì vì tôi cũng mong muốn làm sao mà là mình phải cái gì mình cũng phải vươn lên. Mình cho dù mình thua buồn một cái rồi mình cũng phải có một cái vượt qua để cái sự sống là trên hết. Từ vì tôi thấy là tôi cứu rất nhiều người
khi mà người ta đứng ở trên cầu, người ta không suy nghĩ về cái, không còn nghĩ sống. Nhưng mà khi mà tôi cứu được người ta sẽ trân trọng cái cuộc sống người ta tới cảm ơn tôi, Chúa đã ban cho tôi con được một cái sự sống. Thứ hai, con rất là cảm ơn Chúa. Và hôm nay con cũng cảm ơn Chúa, và thay mặt cho tất cả mọi người, tất cả cộng đồng và tất cả những người mà được Chúa giúp, Chúa cứu, một lần nữa cảm ơn Chúa rất là nhiều, và biết ơn Chúa đã có một cái nghề tuyệt vời này của người Việt Nam và trên khúc sông Sài Gòn. Đi chú ha, đi vô. Dạ. Tôi chừng té cho Chú đi đi chú. Tại vì cái túi của thằng Đệ nó nặng quá cho nên con phải cầm một cái thế cầm rất là xấu như thế này. Chú đi thoải mái nha. Rồi. Vô trọng mình gặp một cô gái đang ngồi đợi chú. Cô gái ấy đã theo chú 40 mấy năm nay, và chú cũng phải cảm ơn cô gái này. Cô gái rất là dễ thương. Rồi con chào cô. Thế là đã xong. Thôi bây giờ để cho người ta tâm sự, bây giờ là góc tâm sự riêng của gia đình, cho nên là xin chào mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở video kỳ sau, và đừng quên đăng ký kênh để tiếp tục cái hành trình của Quang nhé. Bye bye mọi người.